Review sách. Xin chào các bạn. Hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn cuốn sách có tựa đề là Lực sử kinh tế học, tác giả Noah Kitani. Cuốn sách thích hợp cho những người hứng thú với kinh tế học nhưng lại cảm thấy lạc lối giữa những cuốn giáo trình kinh tế dài cả hàng nghìn trang hay đau đầu bởi những thuyết kinh tế khô khan. Chỉ với độ dày hơn 300 trang, Lược sử kinh tế học đã trình bày hầu như đầy đủ những cột mốc quan trọng trong quá trình nền kinh tế hình thành và vận hành, đề cập và giải thích những lý thuyết kinh điển cũng như những hiện tượng kinh tế phát sinh trong đời sống hàng ngày. Kinh tế đã gắn liền với con người ngay từ khi những nền văn minh nhân loại đầu tiên được hình thành. Kinh tế cũng chính là nguyên nhân và động lực thúc đẩy các mối quan hệ xã hội phát triển. Vì thế, việc hiểu về kinh tế sẽ là lợi thế cho một cá nhân trong cuộc sống đầy biến động ngày nay. Và Noah Kitani sẽ mang đến cho bạn những kiến thức hữu ích về kinh tế thông qua quyển sách này. Chỉ vỏn vẹn 40 chương sách nhưng ông đã bao quát được toàn cảnh nền kinh tế, từ lúc nền kinh tế đơn giản khởi nguồn là vấn đề khan hiếm con người chỉ lo tìm đủ thức ăn, đến khi sản xuất dư thừa và rồi vấn đề kinh tế trở nên phức tạp hơn, xuất hiện sản lượng thặng dư dẫn đến các hoạt động trao đổi mua bán. Cả một quá trình xuyên suốt lịch sử và song song với sự phát triển của nền văn minh nhân loại, kinh tế học ngày nay không chỉ xoay quanh việc xem xét cách chúng ta sử dụng nguồn lực khan hiếm để thỏa mãn các nhu cầu, mà theo Noah Kitani, kinh tế học còn đề cập đến việc làm thế nào để giúp mọi người sống sót, khỏe mạnh và được giáo dục. Những con thiên nga bay lên, các nhà kinh tế học đầu tiên là ai? Có lẽ khi nhắc đến kinh tế học, bạn sẽ nghĩ ngay đến Adam Smith, cha đẻ của kinh tế học cổ điển và nổi tiếng với tác phẩm đồ sộ sự giàu có của các quốc gia. Tuy nhiên, có bao giờ bạn tự hỏi, kinh tế học xuất hiện từ khi nào và ai là những nhà kinh tế học đầu tiên? Ắt hẳn bạn sẽ gặp khó khăn khi cố gắng tìm kiếm lời giải đáp trong những quyển sách kinh tế khác, bởi hầu hết các quyển sách kinh tế ấy đều sẽ tập trung vào một số lý thuyết kinh điển hoặc các hiện tượng kinh tế xung quanh ta. Nhưng chương 2 của Lược sử kinh tế học sẽ mang đến cho bạn câu trả lời hết sức bất ngờ. Những nhà kinh tế học đầu tiên là các triết gia Hy Lạp. Các triết gia Hy Lạp như Plato, Aristotle đã được ví von như những con thiên nga bay lên với những tư tưởng lỗi lạc, là khởi nguồn nguyên sơ của các ý tưởng về của cải, tiền, trao đổi và mua bán. Ở đâu có con người, ở đó nền kinh tế hình thành. Các kiểu nền kinh tế phức tạp đầu tiên đã xuất hiện ở La Mã và Hy Lạp, sau đó là vùng lưỡng hà trù phú. Những lý thuyết kinh điển tưởng chừng khô khan nhưng lại cuốn hút không tưởng. Đến với Lược sử kinh tế học, bạn sẽ có cơ hội tiếp xúc với các tư tưởng và thuyết kinh tế học kinh điển. Tác giả Noah Kitani đã kế thừa truyền thống và giá trị cốt lõi của kinh tế học thông qua việc đề cập đến cách thức hoạt động của các đối tượng trong thị trường tự do, cùng với lý thuyết bàn tay vô hình của Adam Smith, thuyết thế tiến thoái lưỡng nan của tù nhân. Tuy không khó để bắt gặp các thuyết này trong những quyển sách cùng thể loại, nhưng những trải nghiệm mà quyển sách này mang lại vô cùng mới mẻ, không hề bình mới giữ cũ. Bằng văn phong mượt mà, câu chữ gọn gàng đơn giản, tác giả đã trình bày, phân tích và giải thích rất rõ ràng xúc tích các vấn đề ấy. Bên cạnh đó, cuốn sách còn đề cập đến ứng dụng của các lý thuyết ấy trong đời sống hàng ngày để độc giả có thể tư duy sâu sắc hơn, hiểu rõ hơn bản chất thay vì tiếp thu thụ động, gò ép. Chẳng hạn, việc bạn chọn lựa giữ tiết kiệm tiền bên mình, gửi tiền tiết kiệm vào ngân hàng hoặc đi đầu tư sẽ ảnh hưởng như thế nào đến lợi ích của bản thân bạn và nền kinh tế xã hội. Bạn chọn Coca hay Pepsi? Và còn rất nhiều những tình huống thực tế khác đang chờ đợi bạn khám phá. Vì thế, cuốn sách sẽ là một lựa chọn hữu ích cho những ai đang có ý định tìm hiểu về kinh tế học hoặc cả những người đã có hiểu biết về nó. Tại sao bạn nên trở thành một nhà kinh tế học? Đây chính là tiêu đề chương cuối cùng của quyển sách chương 40 và cũng là câu hỏi của Noah Kitani. Tác giả đã nêu ra một số thực trạng khá ảm đạm của nền kinh tế học, tỷ lệ thất nghiệp tăng cao, các cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Chính vì thế mà một số người nghi ngờ và chỉ trích vai trò của ngành khoa học kinh tế học nói chung và các nhà kinh tế học nói riêng. Nhưng khi đã đọc 39 chương trước, bạn sẽ hiểu, nền kinh tế không chỉ xoay quanh các vấn đề về thương mại, sản xuất, tiêu dùng mà nó còn ảnh hưởng đến khía cạnh đời sống xã hội, vấn đề đạo đức và môi trường. Sự nóng lên toàn cầu nguyên nhân một phần là do hoạt động sản xuất, tỷ lệ thất nghiệp gia tăng do những cải tiến trong kỹ thuật công nghệ. Những phúc lợi xã hội có thể bù đắp vào những tổn thất mà các doanh nghiệp gây ra cho môi trường. Đó là những câu hỏi cấp thiết đặt ra cho chúng ta những con người tham gia vào nền kinh tế. Và những nhà kinh tế học hiện nay đang nỗ lực tìm ra giải pháp cho sự cân bằng, làm thế nào để nền kinh tế mang lại hiệu quả cao nhất nhưng vẫn đảm bảo không gây ra các ngoại lai tiêu cực. Nếu bạn say mê kinh tế học và có những ý tưởng kinh tế tuyệt vời, biết đâu được trong tương lai, bạn sẽ trở thành một nhà kinh tế. Quyển sách kinh tế này được chia thành 40 chương với những chủ đề tuy riêng biệt nhưng lại xuyên suốt cùng nhau. Điều này giúp cho độc giả có thể thoải mái đọc theo sở thích của mình. Bạn có thể tra mục lục và tìm đọc chương mình thích. Ngược lại, nếu cảm thấy chương đang đọc thật nhàm chán, bạn có thể bỏ qua nó. Một điều thú vị của quyển sách này chính là cách đặt tên từng chương rất đặc biệt. Khi đọc mục lục của sách, chắc chắn bạn sẽ phải tò mò bởi tên chương. Nó gợi cho bạn niềm hưng phấn muốn lật dở ngay từng trang sách và ngấu nghiến để xem nội dung của chương là gì.
Một số tên chương rất mỹ miều như cái đầu lạnh và trái tim nóng, tắt nắng, sự phá hủy để sáng tạo, sự hòa hợp ngọt ngào. Đọc đến đây, có lẽ bạn sẽ không khỏi kinh ngạc và khó tin, làm sao tôi có thể liên tưởng được chúng có liên quan gì đến kinh tế học chứ? Hãy tìm đọc quyển sách này để có thể giải đáp thắc mắc ấy của bạn nhé, bạn sẽ không thất vọng đâu. Chỉ thế thôi. Nội dung căn bản của cuốn sách Lược sử kinh tế học là như vậy. Nếu thấy video hay, bổ ích xin bạn hãy cho review sách chúng tôi một like, đăng ký kênh này và chia sẻ cho nhiều người cùng biết để đón nhận nhiều phần review sách hay trong thời gian sắp tới. Link mua sách tham khảo được cập nhật dưới phần mô tả. Nếu muốn bạn có thể bấm vào link kết này để mua sách đọc nhé. Ngoài ra, các bạn muốn review sách review thêm về những cuốn sách hay nào xin hãy comment xuống dưới phần mô tả video này để chúng tôi biết review nhanh nhất có thể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.